Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm làm riêng cái video này chia sẻ cái cách làm nhân khoai môn và nhân sữa dừa. Thì cái nhân khoai môn này Diễm rất là hài lòng. Còn nhân sữa dừa tại vì dừa bên đây nó không có được ngon đó. Vì vậy Diễm cũng chia sẻ công thức này và mình tìm cái loại dừa đúng á, mình làm và mình cho Diễm cái ý kiến về cái nhân sữa dừa này nha. Bây giờ đầu tiên mình sẽ vào bếp mình làm cái nhân khoai môn trước. Khoai môn thì Diễm dùng cái khoai môn đông đá này Diễm thấy rất là tiện. Nếu mà mình tìm được khoai môn tươi thì nó càng ngon. Quan trọng là mình phải dùng cái khoai môn cao á, thì ra cái nhân của mình nó mới dẻo và nó thơm. Thì cái này á, là 500g á, và Diễm cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy để mình nấu cho nó mau mềm á. Diễm cho vào 2g muối và 200ml nước, thì tùy cái nồi của mình á, nhưng mà quan trọng mình cho cái lượng nước xăm xắp vừa đủ, mình không có nên cho nhiều quá. Tại nhiều nước á, thì lúc mà mình xào nhân nó rất là lâu. Như vậy thì Diễm thấy vừa đủ. Mình bắt lên bếp á, và mình nấu ở cái lửa trung bình ha, sao cho nước nó sôi từ 6 tới 8 phút để cho cái khoai môn nó mềm. Mình lưu ý là nước nó dễ bị trào ha. Sau khoảng cỡ 6 phút á, thì mình mở ra mình kiểm tra thì Diễm thấy khoai môn nó đã nhừ như vậy nè. Thì mình nhắc khỏi bếp. Nhắc khỏi bếp á, mình lấy cái nắp mình đậy lại cho khoai nó không có bị khô. Dùng cái chảo mình sẽ xào nhân á, Diễm cho vào 100g đường phèn, 100ml nước. Và mình sẽ nấu cho đường phèn nó tan ra. Khi mà nước sôi á, thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ, mình giữ làm sao cho nước nó sôi nhẹ và đường nó tan. Thì Diễm thấy làm nhân á, mình sử dụng đường phèn, cái nhân của mình nó không có ngọt gắt và nó không có bị cứng, rất là ngon. Khi đường tan rồi thì mình cho nó vào cái nồi khoai môn đã nấu chín. Ở đây Diễm có 100g sữa đặc có đường, mình cho sữa vào làm cho cái nhân khoai môn của mình rất là ngon luôn. Sau đó mình mang cái phần này đi mình xay nhuyễn, thì mình dùng máy xay sinh tố hoặc là máy xay cầm tay như Diễm cũng được. Sau khi xay nhuyễn rồi thì mình đổ ra cái rây để mình lượt lại ha. Nếu mà có cái chất gì dơ hoặc là mình xay nó chưa có được đều á, thì mình rây lại cho nó mịn nó ngon. Sau khi mà Diễm rây xong thì Diễm được cái phần khoai môn như vậy. Bây giờ á, mình sẽ pha một chút xíu bột giúp cho cái nhân nó kết dính tốt hơn. Thì Diễm dùng 10g tinh bột bắp và Diễm cho vào 30ml nước. Thì Diễm thấy á, mình dùng tinh bột bắp rất là ngon. Mình dùng bột mì thì nhiều khi để nguội cái nhân giống như nó hơi bị khô á. Bột bánh dẻo á, thì dễ làm cho cái nhân của mình nó giống như nó hơi lạm xạm. Mình khuấy lên cho đều và mình mang cái hỗn hợp nước với bột bắp này mình cho lại vô cái chảo nhân. Quậy ra cho cái hỗn hợp tinh bột bắp nó đều ha. Làm nhân khoai môn thì Diễm muốn giới thiệu cái chai này. Cái này là tinh chất khoai môn ha. Diễm mua trong cái tiệm Việt ở bên đây á, tiệm nào cũng có hết. Thì cái chai này á rất là thơm luôn và nó cho cái màu nữa. Thì tùy mình nha. Diễm cho vào thì Diễm thấy cái màu nó vừa đẹp mà nó thơm nữa. Thì mình không có nên cho nhiều. Mình cho 1/2 muỗng cà phê hoặc ít hơn nếu mà mình không thích cái màu nó đậm. Đó, mình cho vào thì mình khuấy lên cho đều. Và bây giờ mình bắt lên bếp để mình xào nhân. Thì đầu tiên á, mình sẽ bật cái lửa lớn ha, mình nấu. Nhớ là lúc nào cũng khuấy đều tay á, không ấy là nó dễ bị cháy ở dưới cái đế chảo đó. Khi mà mình thấy nó sôi rồi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình. Và đầu tiên á, Diễm cho vào 20g dầu dừa. Không có dầu dừa thì mình cho dầu ăn cũng được. Và lưu ý là khi cho dầu vào á, thì mình phải khuấy cho đều, tan hết dầu luôn á. Rồi mình mới tiếp tục cho dầu thêm. Đó, khi mà mình thấy nó tan đều hết như vậy thì Diễm lại cho thêm 20g dầu dừa nữa. Và từ lúc này á, mình cứ xào, luôn khuấy nha. Ở cái lửa trung bình từ 17 cho tới 20 phút á, thì cái nhân của mình nó đạt. Thì tùy mình ha. Nếu mà mình làm bánh dẻo á, thì Diễm thấy mình nên làm cái nhân á, cho nó còn thiệt là mềm á, thì nó mới ngon. Trong khi làm bánh trung thu để cho cái bánh nó đứng á, thì mình phải xào cho nó khô hơn. Chấm nhẹ tay vào, mình thấy cái tay mình nó khô ráo là cái nhân nó đạt. Thì nhân như vậy là Diễm xào á, 18 phút á, thì Diễm nhắc khỏi bếp. Thì lượng nhân á, xào xong Diễm cân được là 580g ha. Nó dao động từ 550 cho tới 600g là được. Bây giờ mình để cho nó nguội. Thì sau 3 tiếng á, cái nhân nguội rồi để Diễm mở ra mình xem, rất là dẻo và thơm lắm luôn á. Nhưng khoai môn này á, mình có thể làm bánh trung thu nướng nè, mình có thể làm bánh dẻo hoặc là bánh trung thu Đài Loan. Diễm sẽ chia sẻ một cái công thức làm với cái nhân khoai môn này.
Đối với lại những cái nhân á, để làm bánh á, thì á, mình cũng có thể cất tủ đông đá, nhưng mà Diễm thấy mình cất tủ đông đá ra thì mình làm lại cái chất lượng không thể nào mà so sánh với lại cái nhân mà mình vừa làm xong mình làm bánh liền ha. Thì cái này là tùy mình lựa chọn. Diễm thì Diễm xào lúc nào, làm nhân lúc nào á, thì Diễm sẽ làm bánh lúc đó luôn, chứ Diễm không có cất tủ lạnh hoặc là tủ đông đá. Tiếp theo Diễm sẽ chia sẻ cách làm nhân sữa dừa. Ở đây Diễm có cái gói dừa đông đá này thì nó giống kiểu như là cơm dừa xong rồi mình xay ra, vì vậy có chỗ nó thiệt là nhuyễn mà có chỗ còn cơm dừa cứng, Diễm thấy không có ngon. Dừa để làm cái nhân này ngon là giống như dừa nạo Việt Nam hồi xưa mình á, thì mình dùng ở đây là 250g nha. Mình nhìn kỹ thì mình thấy nó còn những cái miếng dừa rất là to ha. Diễm cho vào 50g đường cát, tùy mình thích nha, nếu mà mình ăn nhạt thì mình cho 20g, nhưng mà mình nên cho nó ngọt để cái nhân của mình để được lâu. Diễm trộn lên cho thiệt là đều và mình để cho nó nghỉ 30 phút. Bắt một cái nồi lên bếp thì Diễm cho vào 40g mè. Mình bật cái lửa trung bình và mình rang cho cái phần mè này nó vàng và nó thơm. Rang vàng thì cái nhân của mình nó sẽ ngon hơn. Vừa thấy vàng vàng rồi thì mình nhắc ra khỏi bếp và mình tiếp tục mình đảo tại vì ra khỏi bếp rồi thì mè nó vẫn tiếp tục còn vàng Cái chảo dừa sau 30 phút thì Diễm cho lên bếp và bây giờ mình bật cái lửa thiệt là lớn. Mình sẽ nấu cho cái nước ở dừa nó chảy ra dưới đường nó sẽ rút vô lại. Cách này thì giúp cho cái nhân dừa của mình nó để được rất là lâu và nó cũng thơm hơn nữa. Khi mà mình thấy đó nó cạn như vậy nó sôi, mình nghe cái tiếng giống như là xèo xèo luôn thì lúc này mình cho vào 200g nước cốt dừa, Diễm dùng coconut milk và 200g sữa đặc có đường. Mình nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi trở lại và lúc đó mình sẽ hạ cái lửa làm sao mình thấy là lúc nào nó cũng sôi như vậy nè. Trong vòng từ 30 cho tới 35 phút thì cái nhân của mình đạt. Mình không có cần phải đứng mình khuấy liên tục, khoảng cỡ 1 phút mình tới mình đảo nhẹ ở dưới cái đáy chảo lên, tránh cho cái dừa nó bị rắn ở dưới nó cháy Làm nhân dừa này thì không có cực như nhân đậu xanh hay là nhân khoai môn, nhưng mà mình cũng phải lưu ý là mình cũng phải đảo cho đều tay. Khi mà mình thấy cái hỗn hợp bắt đầu nó sệt thì lúc này mình đảo cho đều tay Thì cái nhân lúc này Diễm cân nó được khoảng cỡ hơn 400g mình có thể cân để mình biết được cái lượng nước nó bay hơi cho nó chính xác hơn, cho cái nhân nó chuẩn Thì vậy được rồi thì Diễm nhắc khỏi bếp. Và Diễm cho vào cái mè mình đã rang vàng rồi đó. Và 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Thì tùy mình thích nếu mà mình không thích vani thì mình không cho cũng được. Trộn lên cho thật là đều rồi mình mới bắt đầu mình cho bột. Thì cho bột lúc này là mình sẽ sử dụng bột chín, vì vậy Diễm dùng cái đây là bột bánh dẻo nha. Diễm cho 25g, mà cũng tùy mình xào cái nhân là nó cạn nước nhiều hay ít đó, vì vậy mình nên cho từ từ. Mình trộn vào mình thấy cái nhân nó vừa chắc là được, không có quá cứng, tại vì mà khi nguội cái nhân nó sẽ cứng hơn nữa. Thì dưới cái này Diễm cho chính xác là 25g bột bánh dẻo luôn Nếu mà mình không có bột bánh dẻo thì mình sử dụng tinh bột bắp, thì mình pha giống như là cái cách mình làm với cái nhân khoai môn, mình cho ngay lúc đầu luôn. Đó, Diễm thấy như vậy rất là ngon nè. Thì cái lượng nhân này khi mà làm xong Diễm cân nó được là 475g, thì Diễm thấy nó dao động từ 450 cho tới 500g là chuẩn Mình cũng để cho nó nguội. Nhưng khi mà để nguội rồi thì mình cứ vo mình làm thôi. Thì cái nhân sữa dừa này Diễm thấy rất là phù hợp để mình làm bánh dẻo Nhân sữa dừa làm theo công thức này thì Diễm thấy nó rất là thơm và nó mềm, nó dẻo chứ không phải thiệt là cứng. Và nhân sữa dừa này thì mình làm nhân rồi mình làm bánh luôn, mình không có nên làm nhân sẵn mình cất tủ đông đá thì Diễm thấy nó không có ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được nhân cho mùa bánh trung thu này thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.